Khói tốt tùm đây. Cái thằng Long ra hoa rồi đó. Đúng không? Năm mươi có ta khổ à? Cái đi trồng chắc dễ sống đấy nhỉ? Nhưng mà mùa này biết con là mùa đây không ngon. Mùa rét chẳng quạt. Cái này chắc rời cái nữa cái cắm rồi nó trèo lên. Nó dễ sống không mà. Rồi sợ. Rau rất tốt. Mê rau ăn. Chiều nay thứ tư còn gì nữa? Này thứ năm. Tức là hôm qua đéo mẹ cái đồng cua đó mà bà nó đéo đi lấy chứ nhỉ? Qua chi bổ á? Qua thứ tư mà hôm Thứ ba chứ. Này thứ năm rồi.